Nhã Phương lên tiếng về chuyện bị lộ thông tin mang bầu, phía nhà sản xuất chưa hỏi ý tôi. Việc cô lần đầu chia sẻ mình sắp sinh con đầu lòng đã gây xôn xao dư luận vì rất hiếm hoi Nhã Phương mới chịu nói về đời tư. Sau khi chính thức là vợ chồng, đời sống hôn nhân của Trường Giang Nhã Phương cũng có nhiều chi tiết khiến khán giả chú ý, đặc biệt là thông tin Nhã Phương mang thai, cả hai chuẩn bị lên chức bố mẹ. Tuy nhiên, cặp đôi này vẫn chưa một lần công khai với người hâm mộ. Chỉ duy nhất một lần, tại họp báo MV mới, nam ca sĩ Nguyễn Trần Trung Quân từng xác nhận thời gian này Nhã Phương đang mang bầu. Tôi cũng hơi tiếc vì chị Phương không thể tới chung vui trong buổi ra mắt hôm nay. Mới đây nhất, khán giả lại thêm một fan xôn xao vì ekip phim Trạng Quỳnh chia sẻ vai diễn cuối cùng của cô trước ngày lâm bồn. Cụ thể như thông tin được nhà sản xuất đưa ra thì Nhã Phương cho hay: khán giả vẫn thường nhớ đến tôi với những vai diễn ngọt ngào, nhẹ nhàng, ngay đến cả chính tôi cũng đã dần quen. Thế nhưng sau khi bước vào cánh cửa hôn nhân và chuẩn bị làm mẹ, vai diễn điềm bỗng dưng có sức hút cực kỳ lớn đối với tôi. Tôi nhận vai và buộc mình phải diễn quyết liệt, diễn như thể là lần cuối được diễn vai thiếu nữ, lần cuối được trẻ trung tràn đầy năng lượng như vậy trên màn ảnh. Khi xem lại những cảnh quay trong Trạng Quỳnh, tôi thấy như được quay lại chính mình thời trẻ. Nàng điềm là hội tụ của Nhã Phương ngày xưa, khi còn năng lượng và hứng khởi tột cùng. Vai Nhã Phương hiện tại đầy đủ trải nghiệm, cảm nhận được nhân vật ở từng cảnh quay. Ngay lúc này, công chúng khá bất ngờ vì đây là lần hiếm hoi Nhã Phương chịu nói về việc mình sắp làm mẹ. Ai ai cũng nhanh chóng gửi lời chúc mừng đến cặp vợ chồng mới cưới. Tuy nhiên, mới đây nhất, chính Nhã Phương đã khẳng định phía nhà sản xuất chưa hỏi tôi và tôi cũng chưa từng chia sẻ thông tin liên quan đến chuyện riêng tư. Sau khi nữ diễn viên lên tiếng khẳng định sự việc, từ đại diện của nhà sản xuất phim Trạng Quỳnh cũng đã có công văn xin lỗi, nói về sự thiếu sót đã tiết lộ nội dung liên quan đến đời tư của nữ diễn viên và phía công ty sẽ chịu hoàn toàn trách nhiệm về việc này. Vốn dĩ, việc vợ chồng Trường Giang giấu kín thông tin cuộc sống đời tư đã là chuyện quá quen thuộc với khán giả. Dù đến nay họ đã là của nhau và thông tin con cái cũng là niềm vui, nhưng cặp đôi này quyết định không chia sẻ với bất cứ ai. Có lẽ họ không muốn mình tiếp tục là đề tài bàn tán của công chúng.